Thưa quý vị và các bạn, sau 48 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước và hướng đến sự kiện 81 ngày đêm thành cổ Quảng Trị, Ban Liên lạc Cựu chiến binh nhân chứng lịch sử đặc công biệt động Hợp Thành, Quảng Hà, Hà Nội tổ chức về thăm lại chiến trường xưa và hoạt động tri ân tại Quảng Trị. Với những người lính cụ Hồ năm xưa, nay đã là ông, là bà ngoài 70 tuổi đời, vẫn còn nhớ như in những cuộc hành quân xuyên đêm, xuyên rừng và những trận đánh sinh tử giữa ta và địch để giành từng tấc đất. Họ là những nhân chứng sống, chứng kiến những trận đánh oanh liệt để giải phóng Quảng Trị và tiến tới thống nhất đất nước. Theo chân đoàn cựu chiến binh nhân chứng lịch sử đặc công biệt động Hợp Thành, Quảng Hà, khu vực Hà Nội, đến thăm chiến trường xưa tại chiến khu Ba Lòng, huyện Đắk Rông. Mặc dù ở cái tuổi xế chiều, nhưng khi gặp lại đồng đội của mình, tay bắt mặt mừng. Trong tâm trí của các cựu chiến binh vẫn còn nhớ rất minh mẫn từng hình ảnh về anh em, đồng đội, từng khoảnh khắc về sự mưu trí, dũng cảm, gan dạ của những người đã ngã xuống. Hay cảnh mưa bom lửa đạn vẫn còn lưu giữ trong ký ức của cựu chiến binh thầm lặng. Đó cũng là những ký ức mà các cựu chiến binh Ban Liên lạc đặc công biệt động Hợp Thành, Quảng Hà, Hà Nội không thể nào quên. Cựu chiến binh Nguyễn Viết Nội, nguyên là chiến sĩ đặc công K10, trưởng Ban Liên lạc đặc công biệt động Hợp Thành, Quảng Hà, Hà Nội, làm nhiệm vụ quân cảnh trong chiến dịch giải phóng Đông Hà. Và sự kiện 81 ngày đêm thành cổ Quảng Trị lịch sử cách đây 51 năm. Mỗi lần về thăm lại chiến trường xưa, ký ức về chiến thắng lịch sử này vẫn vẹn nguyên trong ông. Và điều khiến ông nhớ nhất là tấm lòng, sự che chở, nuôi dấu cán bộ, băng bỏ vết thương của nhân dân nơi ông và đồng đội đã từng hành quân đi qua. Cách đây 51 năm, vào tháng 10 năm 1972, tôi được lệnh của quân khu Trị Thiên Huế là vào đi qua vùng Ba Lòng. Mà sông Ba Lòng thời bấy giờ lúc ý thì nước sông to lắm, rất là vất vả. Vì phải vượt qua con sông Ba Lòng mà nước chảy rất xiết. Chúng tôi phải buộc dây từ bên này, phải cử một đồng chí bơi giỏi sang bên kia buộc dây và cái dây dù ấy để bám vào dây đó để vượt qua sông Ba Lòng sang lấy vũ khí. Cái ấn tượng của tôi trở lại sau 51 năm là chiến sĩ biệt động Quảng Hà. Những người tôi trở lại đây tôi rất xúc động, trở lại cái mảnh đất Ba Lòng nơi mình đã đi qua. Và một cái biết ơn nữa là tôi đang muốn tìm chị Thủy. Chị rất tốt. Khi tôi bị trượt chân, què cẳng đấy, chị đã giúp đỡ tôi, cứu tôi bắt cháu và đắp thuốc cho tôi để tôi có sức khỏe để quay trở lại đơn vị tiếp tục chiến đấu, giải phóng chung cùng với anh em để giải phóng miền Nam. Cái điều này tôi rất biết ơn chị Thủy, người con của Ba Lòng. Tôi đã nói là Quảng Trị là quê hương thứ hai của tôi. Sau ngày đất nước thống nhất, phần lớn các cựu chiến binh của các sư đoàn 308, 320, 324, 325, quân y viện 108 quê ở phía Bắc, mỗi người có mỗi công việc khác nhau. Hầu hết anh em đồng đội vừa phải chịu đựng những cơn đau khi vết thương tái phát, vừa phải mưu sinh cuộc sống giữa đời thường. Xuất phát từ nguyện vọng chung, Ban Liên lạc Cựu chiến binh nhân chứng lịch sử đặc công biệt động Hợp Thành Hà Nội được thành lập. Với mục đích của Ban Liên lạc là đoàn kết tập hợp hội viên chấp hành nghiêm đường lối của Đảng, pháp luật của nhà nước, hỗ trợ nhau trong cuộc sống, tham gia hoạt động nghĩa tình đồng đội, giúp các hội viên sống vui, sống khỏe và nêu gương sáng. Từ khi thành lập đến nay, Ban Liên lạc Cựu chiến binh nhân chứng lịch sử đặc công biệt động Hợp Thành, Quảng Hà, Hà Nội năm nào cũng hướng đến hoạt động tình nghĩa và tri ân đồng đội đã hy sinh vì độc lập tự do cho dân tộc. Đồng thời tổ chức cho hội viên tham gia nhiều hoạt động ý nghĩa, thăm lại chiến trường xưa, nơi một thời đã tham gia chiến đấu giải phóng tỉnh Quảng Trị. Tôi vào đây vào cuối năm 71, đầu năm 72, khi mà cái chiến dịch Quảng Trị đang rất là nóng bỏng. Nhiệm vụ là để bảo vệ cái bầu trời Quảng Trị, và chúng tôi cũng là một cái đơn vị đầu tiên của quân giải phóng miền Nam Việt Nam về phòng không không quân. Và bây giờ trở lại đất Quảng Trị thì tôi thấy đã có rất nhiều thay đổi. Cán bộ và nhân dân ở đây trước đây đã cống hiến rất lớn cho cách mạng giải phóng miền Nam.
và bây giờ đang sống một cái cuộc sống rất là thanh bình, đời sống ổn định và có xu hướng là sẽ phát triển tốt. Tôi rất cảm kích và cảm ơn cái sự đùm bọc của đồng bào và nhân dân Quảng Trị trong những ngày mà chúng tôi tham gia chiến đấu. Là đồng đội đã trải qua biết bao khó khăn, gian khổ, từng đổ bao mồ hôi, xương máu ở chiến trường Vị Xuyên. Nhưng khi được thăm lại chiến trường xưa cùng anh em đồng đội của mình tại chiến trường Quảng Trị, các cựu chiến binh trong đoàn cũng bồi hồi xúc động, cảm nhận sự mất mát, đau thương của đồng đội mình đã ngã xuống, hy sinh vì đất nước. Tôi là một cựu chiến binh của đơn vị thời kỳ 7989, là thế hệ sau của các đồng chí đi trước. Khi được về Quảng Trị thăm lại chiến trường xưa, cái cảm nhận của tôi đối với thế hệ đi trước là một cái vùng đất địa danh mang dấu ấn lịch sử, để nói lên cái tấm lòng của những đồng chí đồng đội của mình đã chiến đấu và hy sinh ở cái mảnh đất này. Về thăm lại chiến trường xưa đã mang lại rất nhiều ý nghĩa đối với Ban Liên lạc Cựu chiến binh nhân chứng lịch sử đặc công biệt động Hợp Thành, Quảng Hà, Hà Nội, đã giúp cho các cựu chiến binh gặp lại đồng đội, tay bắt mặt mừng, ôn lại quá khứ hào hùng oanh liệt trong cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc và thấy được sự thay da đổi thịt của vùng đất chiến trường xưa mà họ đã từng đổ máu xương chiến đấu. Năm tháng đã đi qua, nhưng lịch sử chiến đấu của các đơn vị trên chiến trường Quảng Trị sẽ mãi mãi là dấu son chói lọi của cách mạng, của con người Quảng Trị đối với cựu chiến binh của các sư đoàn đã khắc ghi. Nơi mà một thời tuổi trẻ của những người lính Cụ Hồ đã đi qua với biết bao con người đã ngã xuống, để thế hệ con cháu được sống trong hòa bình, vững niềm tin để xây dựng quê hương đất nước ngày một giàu đẹp.